ngôi sao may mắn, ngôi sao hy vọng. Dù là gấp bằng giấy họa tiết hay là giấy màu thì đều xinh cả nha mọi người. Lên bó hoa hoặc mình đựng vào trong hũ đều xuất sắc luôn ấy. Giấy gấp sao này hiện tại nhà mình đang có 8 màu: xanh dương, tím, vàng, đỏ hồng, xanh lá, 7 màu, 10 màu và 27 màu. Đây là 8 màu nhà mình đang có nha. Mỗi một tập sẽ là 540 tờ. Những cái tập mà theo tông màu như này nó sẽ có 4 màu, một màu đậm, 2 màu nhạt hơn và một màu trắng kem. Thì hiện tại đang có 5 màu là theo tông màu như này nha. Và những cái màu này nó sẽ chia đều, nó chạy màu từ đậm đến nhạt, nhìn sẽ lê hoa sẽ khá là xinh. Và những cái tập nhiều màu thì ở đây là 7 màu, một tập giấy 540 tờ chia đều cho 7 màu nha. Tiếp theo là 10 màu, vẫn là 540 tờ thôi, số lượng màu thì nó nhiều hơn, nhưng mà số lượng giấy thì nó vẫn đều là 540 tờ hết, giống như các tập khác. Tập 27 màu này, nhìn màu rất là rực rỡ, rất là bắt mắt luôn ấy. Bây giờ là gấp sao nha. Nhiều bạn bảo là bình thường mình làm hoa ấy, mình gấp hơi nhanh, mọi người nhìn cảm giác là nó sẽ bị hơi khó một xíu. Thì bây giờ là gấp chậm nha. Đầu tiên mọi người thắt giấy này, mình sẽ kéo nhẹ nhẹ thôi, vừa kéo vừa lựa. Sau khi các góc khít vào thì mình sẽ dùng tay mình miết phẳng ra một cái để cái phần giấy này nó phẳng, thì các bước tiếp theo mình gấp nó sẽ dễ hơn. Gấp cái đầu giấy thừa ngăn lại, sau đó thì cái đoạn dải giấy dài này mình gấp vào. Hai cái lượt gấp đầu tiên thì mình cũng sẽ miết xuống cho nó thật phẳng. Từ lượt thứ 3 thì mình không cần phải miết nữa, mà mình cứ thế mình gấp xuống. Nhưng mà trước khi mình gấp xuống thì mình sẽ kéo căng cái phần giấy đấy ra, tức là kéo căng ra xong rồi mới gấp xuống. Thì gấp được một nửa đoạn này thôi là mọi người sẽ thấy cái phần giấy mà đã gấp rồi nó khá là cứng cáp nha. Thì mình cứ thế mình gấp chặt tay vào, gấp đến cuối cùng, rồi là mình sẽ cài cái phần giấy thừa vào cái đường nếp gấp ở trước đấy. Mình cài vào là sẽ được một cái hình có 5 cạnh bằng nhau. Mọi người để ý nhé, cái đoạn đầu tiên mình thắt giấy đã khít rồi thì đến cuối cùng là 5 cái cạnh này nó sẽ bằng nhau, cái hình rất là cân đối. Bây giờ mình sẽ dùng hai đầu ngón tay là ngón cái và ngón trỏ của bên tay phải để mình làm phồng. Mọi người cứ thế đẩy ngang và đẩy vào giữa cạnh, tức là mình đẩy cái phần đầu móng tay ấy, đẩy ngang và đẩy vào giữa cạnh, thì cái ngôi sao của mình nó sẽ phồng lên, nhìn nó sẽ rất là xinh luôn. Khi mà mình đã gấp cái phần giấy chặt tay rồi thì cái công đoạn làm phồng nó rất là dễ. Còn nếu mà mình gấp lỏng lẻo ấy, khi làm phồng nó rất dễ bị hỏng nha. Mình sẽ gấp thêm một cái nữa nha. Nếu như mọi người chưa biết gấp ấy thì có thể một vài ngôi sao đầu tiên mọi người gấp chưa quen thì mình sẽ cần phải làm nó cẩn thận, nó chậm hơn một xíu. Còn sau khi mà mình đã gấp được vài cái rồi, mình biết cách gấp rồi, mình quen tay hơn rồi, thì cái tốc độ của mình nó sẽ tăng dần lên. Và mọi người cũng cứ yên tâm là càng gấp nhiều thì mình sẽ càng lên tay, tức là mình sẽ làm đẹp hơn, làm nhanh hơn, và các ngôi sao của mình nó cũng sẽ xinh hơn. Thì mọi người chỉ cần để ý là cái đoạn thắt giấy đầu tiên ý, mình thắt giấy chặt lại để cho các cạnh nó dài bằng nhau, các góc nó khít hết vào. Khi mà gập giấy ý, thì mình cứ gấp chặt tay vào, đến cuối cùng là mình sẽ được một phần giấy nó rất là cứng cáp. Và các cái phần giấy của các ngôi sao nó bằng nhau thì đương nhiên là các ngôi sao nó cũng bằng nhau rồi. Lên một bó hoa như thế thì nhìn nó sẽ xinh hơn rất là nhiều ấy. Tiếp theo thì mình sẽ gắn cành. Đầu tiên là mọi người sẽ dùng một cây kim để mình đục lỗ ở sao. Đây là mình đang dùng cái đinh ghim bảng xốp nha. Cái này nó có phần tay cầm, rất là dễ làm. Ngoài ra thì mọi người cũng có thể sử dụng kim khâu hoặc kim băng, nhưng mà mình thích dùng bằng cái đinh này hơn, tại vì là nó có cái phần màu đỏ này, cầm rất là dễ, mình làm nó sẽ dễ hơn. Thì mọi người chỉ cần để ý là mình để cái phần đầu kim vào giữa ngôi sao, sau đó thì mình sẽ vừa ấn vừa xoay. Vừa ấn xong mình cứ xoay đi xoay lại thì làm nó sẽ dễ hơn, ngôi sao của mình nó sẽ không bị bẹp nha. Còn nếu mình cứ thế mình ấn thẳng vào thì ngôi sao dễ bị bẹp. Sau khi mà đã tạo được vị trí ở trên ngôi sao rồi thì mình sẽ gắn cành vào. Mình sử dụng keo sữa gắn rất là chắc. Nó chỉ là hơi lâu khô một chút xíu thôi, nhưng mà khi đã khô rồi nó sẽ gắn rất là chắc. Mình sẽ chấm một phần đầu cành kẽm vào keo sữa, sau đó thì cài vào cái vị trí mà mình vừa tạo ở trên ngôi sao. Mình chỉ cần chấm keo một phần đầu cành kẽm thôi nha, không cần phải nhiều. Mình gắn vào ngôi sao và để cho ngôi sao nó thẳng lên, đừng để nó bị lệch, bị nghiêng nha. Gắn thẳng vào thì cái phần cành hoa ấy nó thẳng, nó đẹp. Đến khi mà mình lên bó ấy, thì hoa của mình cũng sẽ rất là xinh. Cứ mỗi một ngôi sao mình sẽ gắn một cành. Mọi người muốn làm bó hoa có bao nhiêu cành hoa, có bao nhiêu ngôi sao thì mình sẽ làm số cành hoa tương ứng nhá. Gắn cành xong rồi thì mình sẽ bó lại thành bó hoa. Nhớ là để cho keo khô rồi hãng bó nha.
Đây là một bó hoa 27 màu này, nhìn khá là xinh, làm bó nhỏ cũng xinh, làm bó to cũng xinh. Mọi người chưa quen thì mình có thể thử làm bó nhỏ trước để mình cảm thấy là nó cũng dễ. Sau đó thì mình có thể lên tiếp các bó to hơn. Đây là giấy dạ quang nha mọi người. Ngoài giấy màu ra thì mọi người cũng có thể sử dụng giấy dạ quang này để gấp sao. Giấy dạ quang này thì cái nền giấy nó sẽ là màu trắng. Trên cái nền giấy trắng đấy thì sẽ có các họa tiết. Đây là giấy có hình chữ lốp nha mọi người. Tức là cả cái dải giấy đấy nó sẽ có hình là I love you. Nó có hình chữ như thế, dọc cả cái dải giấy luôn. Có những dòng chữ to và những dòng chữ nhỏ. Đấy, khá là hợp lý nha. Tiếp theo thì đây là họa tiết cỏ 4 lá. Một tập giấy này sẽ có 210 tờ và có 10 màu. 210 tờ chia đều cho 10 màu nhá. Màu thì là màu của họa tiết thôi. Còn cái nền của giấy ấy, nó vẫn là màu trắng. Thì cái giấy này nó sẽ kiểu màu nhẹ nhàng yêu yêu thôi. Nó không quá là nổi bật giống như cái giấy màu vừa rồi. Tiếp theo đây là hình vương miện này. Cả cái dải giấy nó sẽ có hình vương miện như thế luôn. Và mỗi tập này thì vẫn đều là 210 tờ hết. Màu nó sẽ kiểu nhẹ nhàng thôi. Lên họa tiết thì cũng rất là xinh. Họa tiết thì có các màu, nhưng mà vì cái nền nó trắng rồi, thế nên là cái này gấp sao lên thì nhìn màu nó sẽ kiểu khá là nhẹ nhàng, khá là yêu thôi. Mọi người gấp sao để thả vào hũ cũng được, mà thậm chí lên bó cũng khá là xinh. Còn đây là hình ngôi sao nữa nha. Rồi, bây giờ thì mình sẽ gấp cái giấy này để mọi người thấy là cái giấy dạ quang này hay là cái giấy màu thì gấp sao lên nó đều xinh cả. Cái chất liệu của cái giấy dạ quang này thì nó sẽ cứng hơn một chút so với cái giấy màu kia. Tức là cái giấy ấy, nó không dày hơn đâu, nhưng mà cái chất liệu nó khác thì nó sẽ cứng hơn một chút. Và mọi người để ý là cái giấy này nó sẽ có hai mặt, một mặt màu đậm hơn và một mặt màu nhạt hơn. Thì cái mặt đậm hơn chính là mặt phải. Mọi người nhớ là để cho mặt phải ra bên ngoài nhá. Mình vẫn gấp như vừa rồi thôi. Nhớ là gấp 1-2 lần đầu này mọi người cứ dùng tay mình miết nó xuống một chút. Cái giấy dạ quang này thì nó sẽ phát sáng. Nó sáng sẽ kiểu nhẹ nhẹ thôi. Khi mà mọi người muốn cái sao này sáng ấy thì là mọi người sẽ cần phải chiếu ánh sáng vào. Tức là phải cho cái phần giấy này hấp thu ánh sáng. Sau đó thì mọi người tắt hết đèn đi thì cái ngôi sao của mình nó sẽ sáng nhá. Còn nếu như mà mọi người cứ để ở trong bóng tối liên tục ấy thì nó không thể sáng được. Muốn nó sáng thì phải chiếu đèn vào, hoặc là mình để ở trong phòng mà có đèn sáng ấy. Sau đó khi tắt đèn đi thì cái ngôi sao nó sẽ sáng. Nó sẽ sáng kiểu nhẹ nhẹ yêu yêu thôi nha. Mình đã có lên cái bó hoa sao dạ quang như này rồi. Nếu như mọi người muốn xem cái sao dạ quang này sáng lên nó xinh như thế nào thì mọi người xem cái video làm bó hoa sao dạ quang giúp mình nhá. Sao từ giấy dạ quang hay là sao từ giấy màu đều xinh cả. Mọi người làm thành bó hoa hay là mình gấp sao để đựng vào trong hũ, trong hộp quà thì nó đều xinh yêu như nhau. Đây là một bó dạ quang của mình này. Nhìn đang để trong đèn sáng, tức là cái dạ quang nó chưa sáng thôi, nhìn cũng rất là xinh rồi. Mọi người có thể lựa cái giấy màu phù hợp để mình lên bó hoa nha. Chúc mọi người sẽ có những thành phẩm thật là xinh. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nha. Cảm ơn mọi người.